tôi đưa tôi ra đầu làng một mình ba đội cả trời nắng to. Này là gió cuốn mây trôi đưa tôi về làng, này là bóng lưng liêu xiêu theo tôi đường làng. Sau khi bà mất 5 năm rồi thì có một lần tôi trở về quê ngoại, vẫn nhìn thấy cánh đồng đấy, vẫn dòng mương xanh bay bay trong ký ức, nhưng lại không thấy bóng của bà nữa. Ngay trong lúc bây giờ thì cả thơ cũng như cả nhạc hòa chung vào và trở thành bài hát. Này là gió cuốn mây trôi đưa tôi về làng. Với những cái sự thể hiện mới của các bạn trẻ bây giờ ấy, thì chúng ta sẽ thấy một cái góc nhìn khác. Nhớ làng tôi, từ dòng mương xanh bay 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 bay. Tôi cũng rất là bất ngờ ban nhạc The Collect thể hiện cái bài hát này với một cách thể hiện mới, giống giống cái tâm trạng của tôi khi viết bài hát này. Đó là một chú bé hồi ức về bà. Nhớ bà thôi, 100 năm rồi ngọn cỏ hoa mây trời, cười cười một chuỗi trời thử bụng ta. Trong những khoảnh khắc mà các bà tôi xuất hiện trên bãi biển, thì lúc đấy tôi là một đứa trẻ và vẫn còn ngồi trong lòng của bà ngoại. Tôi là một người mồ côi cả cha lẫn mẹ từ rất là nhỏ. Bà ngoại là người nuôi tôi khôn lớn. Và những cái ca từ trong ca khúc đó, nhưng mình nhớ đến hết có quãng thời gian tuổi thơ của mình, ngồi trong lòng bà, cái nắm tay của bà thô ráp, sần sùi như thế nào. Bọn mình làm bản phối này, mọi người sẽ không nghe thấy chanh, sáo, bầu, mõ. Cười cười một chút trời thử bụng ta rất đồng cảm với tinh thần của nhạc rock. Cười cười một chuỗi trời thử bụng ta, có mùa thấm đất lớp trên mái nhà. Cảm thấy răng xé, cảm giác bị thử thách, bị đặt vào nghịch cảnh. Cá vàng như hơn cải, ông ví mặt trời như lời môi lại. Ai ví tình yêu như cho mình dài. Ôi à, phối khí thì nó cũng chỉ là trang phục thôi, đẩy toàn bộ cái khối cảm xúc một cách trực tiếp đến trái tim người nghe như vậy thì tôi thấy rất là tuyệt vời. Thời đại thì thay đổi, cái yếu tố dân gian ấy, ảnh hưởng một cách tự nhiên vào mỗi con người Việt Nam. Với những cái sự thể hiện mới về bài hát này thực sự là giản dị và đi vào lòng người. Chiều nay tôi đưa bà ra đồng.